xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới để đi biển với họa tiết vỏ sò như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cô tông 2mm. Và ở đây thì các bạn cần phải có 350g sợi. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 32 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 32 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4, đâm kim móc vào chân mũi thứ 5 và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần rì nằm ở phía bên tay trái, móc liên tục 6 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay qua và đâm vào các chân mũi nằm ở phía bên tay trái và móc lên các mũi móc kép. Thì trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc kép nữa. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép cho đến hết chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay trái. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 6 mũi móc kép cùng một chân nữa. Sau khi mà các bạn đã tăng mũi xong cho phần đầu thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 76. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép cho đến hết chân mũi thứ 32. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 32 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất. Và ở phần đầu thứ nhất này là gồm có 6 chân mũi, đó là 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Thì công thức tăng mũi cho phần đầu thứ nhất đó là mỗi một chân mũi các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân.
Tiếp tục đó là các bạn sẽ xoay qua đâm kim móc vào 32 chân mũi kế tiếp nằm ở phía bên tay trái, móc liên tục 32 mũi móc kép trên 32 chân mũi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tăng mũi cho phần đầu thứ hai, và công thức tăng mũi sẽ tương tự giống như là phần đầu thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và ở đây có tổng cộng là 6 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 88. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi, và bắt đầu từ dòng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã có được một mũi chữ V đầu tiên rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi, đó là chân mũi thứ hai, thứ ba và thứ tư, đâm kim móc vào chân mũi thứ năm này, móc liên tục 5 mũi móc kép cùng một chân. Như vậy là các bạn đã có được một họa tiết vỏ sò đầu tiên rồi. Tiếp tục đó là các bạn lại bỏ qua 3 chân mũi 1, 2 và 3, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được mũi chữ V thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước theo thứ tự từ chân mũi thứ hai cho đến hết chân mũi thứ 9 với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ ba thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ ba và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi cuối cùng này. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi. Sau đó để kết thúc dòng thứ ba thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba của mũi chữ V đầu tiên, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên, kéo sợi qua và móc lên một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn lại đâm vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên và móc lên một mũi móc kép. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ ba trong tổng số 5 mũi móc kép mà các bạn đã móc ở dòng thứ ba là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ móc liên tục 5 mũi móc kép cùng một chân. Như vậy là các bạn đã có được họa tiết vỏ sò đầu tiên rồi. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào phần lỗ của mũi chữ V thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích.
Như vậy là các bạn đã có được họa tiết mũi chữ V thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước theo thứ tự từ vỏ sò thứ nhất cho đến mũi chữ V thứ hai với các chân mũi và phần lỗ còn lại. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, để kết thúc dòng thứ tư thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba của mũi chữ V đầu tiên, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm, và bắt đầu từ dòng thứ năm này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ tư mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 15 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 15 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi, và ở dòng thứ 16 này thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền túi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên, móc liên tục 2 mũi nửa kép cùng một phần lỗ. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp cùng mũi chữ V và móc lên một mũi nửa kép kế tiếp. Sau đó là đến phần họa tiết vỏ sò là gồm có 5 chân mũi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là đối với chân mũi của mũi chữ V thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép. Còn đối với phần lỗ thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi nửa kép cùng một phần lỗ. Sau đó là đến họa tiết vỏ sò là gồm có 5 chân mũi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 16 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi, để kết thúc dòng thứ 16 thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ hai là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo sợi ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn sợi thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần dây xách. Thì để móc được 2 phần dây xách, trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 4 điểm mà các bạn móc 2 phần dây xách nằm ở phần miệng túi. Thì cụ thể điểm thứ nhất là nằm ở chân mũi thứ 6, 7 và 8. Điểm thứ hai là nằm ở chân mũi thứ 34, 35 và 36. Điểm thứ ba là nằm ở chân mũi thứ 56, 57 và 58. Và điểm thứ tư là nằm ở chân mũi thứ 84, 85 và 86. Và sau khi mà các bạn đã xác định được 4 điểm rồi, trước hết đó là các bạn sẽ bắt đầu móc phần dây xách thứ nhất nằm ở điểm thứ nhất và điểm thứ hai trước, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 34 của điểm thứ hai này, sau đó dùng sợi và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi thứ 34 này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 80 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 80 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào 3 chân mũi của điểm thứ nhất, đó là chân mũi thứ 8, thứ 7 và thứ 6, móc liên tục 3 mũi dời trên 3 chân mũi. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mũi móc xích và móc lên mỗi một mũi nửa kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ 35 và đâm kim móc vào chân mũi thứ 36 của điểm thứ hai và móc một mũi dời.
Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần dây xách thứ nhất rồi. Với phần dây xách thứ hai, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần dây xách thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách thứ hai nha. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi lưới để đi biển với họa tiết vỏ sò như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.